Đây là bộ Servo Amplifier Fanuc A06B-6240-H109 đang báo lỗi số 6. Trên màn hình báo lỗi SV0602 SV Radiator Overheat. Sau này tôi sẽ tháo bộ servo này ra để kiểm tra sửa chữa. Đây bộ Servo Amplifier Fanuc sau khi sửa chữa xong rồi đã ready này, cho test chạy. Motor ở dưới này nhé. Ok nhá. Ok nhá.